Nhưng mà mấy ngón này mở nó ra nè vô. Nhẹ rồi nè. Ui, Xuống thẳng không? luôn nè. Nhẹ nè. Cái này thẳng luôn rồi này. Đây nè. Ôi ôi. Ra rồi nè cả nhà ơi. Mừng rồi đó. Con xè ra coi. Đó. Nó xè ra được rồi đó. Nè. Dạ. Như cái ngón cái này nó còn khựng này. Còn khựng nhưng mà mấy cái ngón này nó im rồi nè. Dạ. Còn cái ngón út này là chưa nè. Con mừng Ngón không? út nó cong này. Con mừng không? À. Mừng nha. Sướng. Nó không có đau nghe con, đau không? Không. Ok. Cái ngón út này nó cứng rồi, nó chài cái đốt này luôn rồi. Dạ, chài đốt luôn. Nó cứng nó liền xương luôn. Dạ. Mở cho con ha. Nó không đau là sướng rồi. Dạ coi. Dạ nó vuột. Có đau không con? Không. Không đau hả? Dạ. Đừng nói dốc nha. Không. Được Đau không? đau để cho thầy để thầy chữa cho nó hay nha. Để cho mình có cái sức khỏe đi lại cho nó bình thường tí xíu. Có đau Dạ. không? Đau thì nó đau, không thì nó không. Không hả? Ok. Ra nè vô. Ôi thẳng luôn này cô chú anh chị. Ra luôn nè. Ra luôn rồi nè. Hồi nãy là cong vòng luôn. Đúng rồi, cong cứng ngắc. Qua cái này thẳng luôn này em thấy không? Ra nè. Em thấy nó thẳng không? Nè. Mừng không? Mừng hả? Dạ. Hay quá. Rồi.